Tôi đang bắn thử pháo laser năng lượng cao siêu nhỏ tại trường bắn. Sau khi pháo laser tạo ra đám mây nấm đáng sợ, khi bị Tổng tư lệnh lục quân vừa đến trường bắn hiểu lầm rằng có kẻ dùng tên lửa để hạ sát ông ấy. Thằng khốn nào, để hạ sát ta mà ngay cả tên lửa cũng dám dùng đến. Lúc này Lý Kim Võ vội vã chạy đến, nói là tìm đồng chí Cảnh Võ. Chuyện này là sao đây? Lý Kim Võ cũng ngớ người ra. Thời gian qua ông ấy toàn đi họp nên không hỏi han gì đến việc nghiên cứu của Ngô Thiên, nhưng cũng không thể nói là chính mình cũng không biết. Thế là nuốt nước bọt một cái. Đây là do Tổng sư Ngô Thiên nghiên cứu hệ thống vũ khí thiết giáp mới nhất, cũng mới vừa được trang bị gần đây thôi. Chẳng phải rất lợi hại sao? Ha ha ha. Mau đưa ta qua đó, ta phải tận mắt nhìn thấy cái này. Bộ giáp ngoại xương chiến đấu cá nhân vượt thời đại, dưới sự hộ tống của hơn 20 chiếc xe thiết giáp. Cả đoàn người đi đến bãi thử nghiệm bắn tên lửa. Bộ người đâu rồi? Sao chẳng thấy một bóng người nào hết vậy? Lý Kim Võ vẻ mặt ngượng ngùng, chỉ đành nhấc máy gọi hỏi Ngô Thiên xem chuyện gì. Tiểu Thiên, có phải cháu đang ở bãi thử nghiệm không? Sao chú chẳng thấy cháu đâu hết vậy? Tổng trưởng Lý, chú đến bãi thử nghiệm rồi sao? Chờ cháu một lát, cháu bay qua ngay đây à? Cái gì? Nó vừa nói là bay qua đây ư? Hello hello, này này. Ngay lúc Lý Kim Võ chưa biết giải thích thế nào, bỗng nhiên ông ngẩng đầu lên thấy một vệt đen trên trời đang lao tới cực nhanh. Các thủ trưởng cẩn thận. Các chiến sĩ Long quân phụ trách bảo vệ hốt hoảng, vội vàng chạy lên phía trước các vị lãnh đạo, giơ đồ chơi lên nhắm chuẩn bóng đen. Bầu không khí tức khắc trở nên căng thẳng. Bóng đen dừng lơ lửng giữa không trung. Mọi người lúc này mới nhìn rõ diện mạo thật của bóng đen. Lão Lý, giáp ngoại xương, chẳng phải là thiết bị hỗ trợ tác chiến cá nhân sao? Mẹ nói chứ, cái này là cất cánh tại chỗ luôn à? Đây mà gọi là bộ xương ngoài cái kiểu gì thế? Lý Kim Võ ngượng đến mức không nói nên lời, vì chính ông cũng là lần đầu thấy thứ có thể bay và lơ lửng được như bộ giáp ngoại xương này. Chào Tổng trưởng Lý. Tổng sư Ngô, vị này là Tổng tư lệnh lục quân, Tư lệnh Long. Chào Tư lệnh Long. Đồng chí Ngô Thiên, vụ nổ vừa rồi có phải là do bộ giáp ngoại xương này của cậu bắn tên lửa gây ra không? Thưa tư lệnh, không phải tên lửa đâu, mà là pháo laser năng lượng cao siêu nhỏ mới nhất của cháu. Hả? Pháo laser năng lượng cao siêu nhỏ mà bắn ra được hiệu ứng nổ hạt nhân á? Thật ra uy lực cũng không lớn đến vậy đâu ạ. Cháu chỉ ma cải tính năng của nó đi một chút xíu thôi. Rất tốt, có thể biểu diễn cho chúng ta xem lại lần nữa không? Ta muốn tận mắt chứng kiến. Thế là Ngô Thiên mặc lại bộ giáp Côn Luân, cất cánh thẳng đứng, đi tới bãi tập bắn đã định. Lần này cậu chọn lơ lửng trên không, nhắm vào ngọn núi mục tiêu cách đó 10 km. Sau đó tích lực bắn ra một phát pháo laser cao năng. Trong nháy mắt, một luồng ánh sáng rực rỡ bao trùm ngọn núi, san phẳng ngọn núi đó ngay lập tức. Vãi chưởng thật, Lý Kim Võ, bản báo cáo ông gửi lên cuộc họp tối cao đó là dùng chân viết à? Lý Kim Võ vừa mới thoát khỏi trạng thái sốc, nghe các trên chất vấn mà mặt đầy vẻ ngượng ngùng. Thằng nhóc Ngô Thiên này, đến cả chúng mà cũng không thèm nói trước một tiếng, lại có thể chế ra nhiều công nghệ đen như thế này. Báo cáo thủ trưởng, đã thử nghiệm xong, tốt lắm. Bộ giáp này đúng là vượt xa thời đại, xứng danh là vua của lục chiến. Đồng chí Ngô Thiên, bằng khen hạng nhất của cậu, ta duyệt. Ngoài ra, ta trao cho cậu 2 đặc quyền. Thứ nhất, tất cả báo cáo về công nghệ của Hoa Hạ đều sẽ gửi cho cậu một bản sao. Thứ hai, cậu có quyền điều động mọi tài nguyên chiến lược của Hoa Hạ. Chỉ cần báo cáo lại cho ta, Hoa Hạ sẽ dành cho cậu sự hỗ trợ mạnh mẽ nhất. Lời này vừa thốt ra, tất cả mọi người đều chấn động. Và yêu cầu của ta chỉ có một: hãy phát huy trí tuệ vượt trội hơn tất cả mọi người của cậu. Hãy giải phóng tài năng áp đảo tất cả mọi người của cậu. Đồng chí Ngô Thiên, cậu có tự tin không? Nghe những đãi ngộ và quyền hạn cực kỳ hậu hĩnh này, Ngô Thiên vô cùng kích động. Người đã đối đãi với tôi như quốc sĩ, tôi nhất định sẽ dùng việc nước để báo đáp. Ha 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 ha. Đồng chí Ngô Thiên, cậu còn yêu cầu gì cần ta giúp đỡ nữa không? Chuẩn bị tâm lý lâu như vậy, cuối cùng Ngô Thiên cũng chờ được câu nói này. Nhiệm vụ nâng cấp hệ thống có những yêu cầu mà nếu không có sự ủng hộ từ cấp cao nhất của Hoa Hạ thì căn bản không thể hoàn thành được, là về bộ giáp ngoại xương Côn Luân. Hiện tại công nghệ của giáp Côn Luân đã hoàn toàn chín muồi, đã có thể tiến hành sản xuất hàng loạt và trang bị, và những rào cản công nghệ cũng như tài nguyên trong đó, dù có để cho phía Đại Bàng lấy nguyên 11 bản thiết kế đi thì bọn chúng cũng không thể chế tạo ra được trong vòng 5 năm. Cho nên cháu muốn đưa giáp Côn Luân ra khỏi danh mục bí mật, chính thức công bố rộng rãi cho toàn thể người dân Hoa Hạ. Tư lệnh Long kinh ngạc thốt lên. Đây chẳng phải là bí mật quốc gia cấp cao nhất sao? Lý do là gì? Xin lãnh đạo lượng thứ. Cháu không chỉ là một người trẻ tuổi, mà còn là một người trẻ đầy nhiệt huyết. Nguyện vọng lớn nhất của cháu là những công nghệ tiên phong mình tạo ra có thể nhận được sự công nhận của người dân Hoa Hạ, có thể răn đe các thế lực thù địch bên ngoài với Hoa Hạ. Đối với cháu, đây mới là sự khích lệ tinh thần to lớn nhất. Hơn nữa trong năm nay, cháu có thể nâng cấp công nghệ giáp Côn Luân này thêm lần nữa.
Cho nên, công nghệ hiện tại chẳng bao lâu nữa sẽ trở nên lạc hậu thôi. Được, có câu này của cậu là ta yên tâm rồi. Yêu cầu của cậu ta đồng ý. Cụ thể phải làm thế nào? Cứ bàn bạc với Tổng trưởng Lý Kim Võ là được. Hi hi, cùng với tình hình thực nghiệm tại trường bắn, được dựng thành một đoạn phim quảng bá. Dưới sự dẫn dắt của Lý Kim Võ, Cục Chiến khủng bắt đầu triển khai tuyên truyền chính thức trong và ngoài nước. Chẳng mấy chốc tin tức này đã truyền đến phe Đại Bàng cùng các quốc gia Tây Mông khác. Tiến sĩ Si tiếp, tôi cần một lời giải thích. Bộ trưởng Cha Dâu, việc nghiên cứu thiết bị quân sự của Đại Bàng chúng ta những năm qua chủ yếu tập trung vào trang bị hải quân và không quân. Về mặt trang bị lục quân, trọng tâm cũng là nghiên cứu nâng cấp tên lửa. Đối với loại trang bị cá nhân như giáp ngoại xương này, chúng ta không hề có ngân sách nghiên cứu hay đầu tư nhân lực nào cả. Ông hãy nói cho tôi biết, bộ giáp ngoại xương cá nhân mà Đại Bàng nghiên cứu được hiện đang ở trạng thái nào? Trọng tải 300 kg, nhưng nếu muốn duy trì sự linh hoạt thì tối đa chỉ có thể chịu tải được 100 kg. Các sĩ quan có mặt đồng loạt xôn xao. Bọn họ biết là có khoảng cách, nhưng không ngờ khoảng cách lại lớn đến thế. Việc nghiên cứu giáp ngoại xương cá nhân của chúng ta vẫn còn đang loay hoay giải quyết vấn đề trọng tài và sự linh hoạt, trong khi bộ giáp ngoại xương cá nhân này của Hoa Hạ đã có thể hỗ trợ bay một cách ổn định. Đây không còn là vấn đề dẫn trước một thời đại nữa, mà là đã hoàn toàn phá vỡ các rào cản công nghệ của chúng ta để đạt đến một lĩnh vực hoàn toàn mới. Đồng tử của Bộ trưởng Cha Dâm co rụt lại, một cảm giác khủng hoảng sâu sắc ập đến. Đây là thử thách nghiêm trọng nhất mà Đại Bàng chúng ta phải gánh chịu. Mấy năm nay Hoa Hạ đã nhiều lần cố gắng thách thức vị thế bá quyền của Đại Bàng ta, đều bị chúng ta đánh bại một cách thảm hại. Nhưng lần này, bọn họ đã thành công trong một lĩnh vực nhỏ hẹp. Thưa các vị, đây chắc chắn là hành vi trộm cắp. Với năng lực công nghệ của nước Hoa Hạ, lấy tư cách gì mà nghiên cứu ra được loại công nghệ giáp ngoại xương cao cấp như vậy? Vừa rồi, các quốc gia thành viên Tây Mông chúng ta đã họp khẩn. Hội nghị đã quyết định rằng công nghệ tiên tiến này, Hoa Hạ bắt buộc phải chia sẻ cho các quốc gia khác trên thế giới. Ngài Trích đã ban hành lệnh tổng thống. Chúng ta phải liên minh gây áp lực bằng bất cứ giá nào, cũng phải khiến Hoa Hạ ngoan ngoãn bàn giao công nghệ ra đây. Thứ nhất, bắt giữ các gián điệp Hoa Hạ, đưa những người nước Hoa Hạ đang là học giả từ cấp tiến sĩ trở lên tại nước Đại Bàng chúng ta, chọn ra vài kẻ cứng đầu để giam giữ lại, cho đến khi Hoa Hạ chịu thỏa hiệp mới thôi. Thứ hai, ngay lập tức từ căn cứ quân sự Guam của nước Máy Nghiền, điều 10 chiếc chiến đấu cơ Raptor 22 bay quanh đường bờ biển Hoa Hạ để thị uy. Thứ ba, liên kết với bò gan chuột túi, và nước Máy Nghiền chính thức ra thông cáo rằng 2 tháng sau, tại vùng biển Đông Dương của Hoa Hạ, sẽ tiến hành diễn tập quân sự thực chiến trên biển Liên Hợp. Cục trưởng Smith, gây áp lực cho Hoa Hạ không phải mục đích cốt lõi của chúng ta. Có được công nghệ bộ giáp mới là mục đích chính. Ông biết phải làm gì rồi chứ? Dạ thưa ngài, tôi sẽ liên lạc ngay với các đặc vụ đang nằm vùng tại Hoa Hạ